Chào tất cả các bạn, mình là Hà Serious. Tình hình là phim Godzilla vs Kong đã công chiếu tại Việt Nam cũng khá lâu rồi, cho nên mình nghĩ rằng các bạn đều đã xem phim này nếu như là fan của dòng phim quái vật. Vì thế hôm nay mình sẽ ra video phân tích nguồn gốc và các năng lực của Mechagodzilla, con boss cuối đã xuất hiện trong phim nhé. Tên gọi. Cái tên Mechagodzilla bắt nguồn từ mecha, với từ gốc là từ mechanical, có nghĩa là máy móc, kết hợp với tên Godzilla. Trong phim, cậu bé Josh Valentine là người đặt tên cho cỗ máy là Mechagodzilla. Trước đó thì Bernie Hayes gọi nó bằng cái tên Robot Godzilla. Tổ chức Apex Cybernetics chỉ đơn giản gọi Mechagodzilla là Mecha. Về tạo hình, Mechagodzilla được khắc họa thông qua CGI. Phần duy nhất được hãng phim xây dựng thực tế trong phim là buồng lái, nơi mà phi công điều khiển con robot. Mechagodzilla này trông gầy hơn đáng kể so với những tạo hình trước đây của robot. Cụ thể là phần thân của nó ốm và mỏng manh hơn. Mechagodzilla chủ yếu mang màu của kim loại bạc, với những mảng đen nhỏ và nhiều ánh sáng đỏ khác nhau trên khắp cơ thể của nó. Cổ của Mecha được gia cố bằng các thanh sắt và được bao phủ bởi lớp giáp kim loại, trong khi phần bụng của nó khiến chúng ta gợi nhớ đến hình ảnh một chiếc lồng ngực. Đầu và ngón chân của nó có nét giống với King Ghidorah, nhưng về tổng thể lại mang hình dạng của Godzilla. Vây lưng của Mechagodzilla gồm 3 dãy các thanh nhỏ đầu vuông, phát ánh sáng đỏ ở đầu mỗi thanh, trải dài từ đầu đến lưng, sau đó hợp nhất thành một dãy kéo tới đuôi. So với các tạo hình trong quá khứ, đuôi của Mechagodzilla linh hoạt và đa năng hơn nhiều. Có một bộ đôi dạng lưỡi kiếm nhỏ ở đầu đuôi, nó có thể xoáy như một mũi khoan. Đầu của Mechagodzilla mang đôi mắt màu đỏ nhấp nháy màu xanh lam khi nó bắt đầu mất kiểm soát. Cánh tay và bàn tay của Mechagodzilla to và dày hơn so với các tạo hình trước đây của nó một cách đáng kể. Mỗi bàn tay giống như một cái cần cẩu gấp thú nhồi bông khổng lồ. Những lớp vảy trên cánh tay và chân của nó được mạ bọc thép. Ẩn dưới tấm đệm vai là các bệ phóng tên lửa, và ở trên mỗi ngón tay là những lưỡi cưa. Cả hai chân của Mechagodzilla gồm tổng cộng 5 ngón, với 4 ngón ở phía trước và 1 ngón ở phía sau. Chân của nó được xem là có chứa nhiều bộ phận máy móc khác nhau như máy bơm thủy lực để chịu trọng lượng khổng lồ của nó. Về nhân cách, ban đầu Mechagodzilla hoàn toàn nằm dưới sự kiểm soát của Ren Serizawa, người đã sử dụng giao diện thần kinh để điều khiển Mechagodzilla như chính cơ thể của mình. Tuy nhiên, một khi ý thức của King Ghidorah kiểm soát cỗ máy, Mechagodzilla trở nên cực kỳ bạo lực và tàn nhẫn. Nó sẽ lập tức bật mốt đồ sát và giết chết những người tạo ra nó trước khi họ kịp thoát ra khỏi trụ sở. Mechagodzilla nhanh chóng bắt đầu phá hủy Hồng Kông. Sau đó chuyển sự chú ý sang Godzilla. Nó tấn công một cách tàn nhẫn và liên tục để giết chết Godzilla. Điều này dễ hiểu vì King Ghidorah có mối hận thù truyền kiếp với Godzilla. Khi Kong can thiệp vào trận chiến, Mechagodzilla chỉ coi Kong như một mối phiền toái cản đường nó mà thôi. Tuy nhiên sau đó nó cũng đã muốn giết luôn cả Kong. Về nguồn gốc, Mechagodzilla là một cỗ máy tie-in được tạo ra trong bí mật bởi tổ chức Apex Cybernetics, hòng tiêu diệt Godzilla và kết thúc triều đại của các con tie-in khác. Vào một thời điểm nào đó của 5 năm sau khi Godzilla đánh bại King Ghidorah, Apex đã mua 2 hộp sọ của King Ghidorah từ Alan Trona và kết nối mạng lưới thần kinh của nó với Mechagodzilla. Một hộp sọ đặt ở bên ngoài được kết nối thần kinh với Ren Serizawa. Tiểu thuyết của bộ phim viết rằng có một hộp sọ Ghidorah thứ hai nằm bên trong cơ thể của Mecha, nhưng nguồn gốc của nó vẫn chưa được giải thích. Các năng lực. Hơi thở hạt proton. Proton là một loại hạt hạ nguyên tử. Chùm năng lượng thuần chủng từ miệng của nó khi được bắn ở mức 40% sức mạnh thì đã đủ để cắt đôi con Skullcrawler trưởng thành. Sau khi Mechagodzilla được cung cấp năng lượng từ trái đất rỗng, hơi thở hạt proton trở nên đủ mạnh để bắn xuyên qua nhiều tòa nhà. Đòn này thậm chí còn áp đảo cả hơi thở nguyên tử của Godzilla, đẩy mạnh Bitchy về phía sau và để lại vết thương trên ngực. Mặc dù việc Godzilla bị áp đảo bởi hơi thở của Mecha là do nó đã mệt sau những trận đánh trước đó với Kong. Giống như chiêu nụ hôn thần chết mà Godzilla dùng để giết con Muto cái, Mechagodzilla cũng thích dùng hơi thở proton bắn xuống cổ họng của kẻ thù. Bệ phóng tên lửa. Mechagodzilla có 2 bệ phóng tên lửa gồm 16 ngăn, được phóng ra từ phía sau bệ vai của nó. Chúng đã làm chậm tốc độ tấn công của Godzilla, mặc dù mỗi bệ phóng chỉ phóng ra vài chiếc tên lửa siêu nhỏ trước khi va chạm, nhưng chúng đã khiến Godzilla phải thét lên vì đau đớn.
Khi Kong và Godzilla giữ lấy tay của Mecha, Mechagodzilla khai mở một bệ phóng tên lửa với 4 ngăn ẩn trong vai trái của nó để chống lại Godzilla, khiến Godzilla phải buông đôi tay nhau ra theo kiểu Sơn Tùng MTP. Tên lửa đẩy phản lực. Mechagodzilla có 6 tên lửa đẩy có thể bắn ra từ các cổng được mở ở vây lưng của nó. Những tên lửa đẩy này làm cho Mechagodzilla nhanh nhẹn hơn trong trận chiến, giúp nó giành được ưu thế trước Godzilla. Nhờ bộ phận này mà Mecha luôn là người ra tay trước cũng như tránh đòn rất tốt. Về độ bền, khung xương bên trong của Mechagodzilla được làm bằng titan. Robot này có khả năng chống sát thương cực kỳ tốt, chịu được phần lớn các đòn tấn công của Godzilla và Kong. Nó không hề bị tổn thương trong trận chiến đầu tiên với Godzilla. Đến khi Kong tham gia cuộc chiến thì Mecha vẫn giữ vững được sức mạnh của mình. Mechagodzilla ngay lập tức đứng dậy sau khi bị Godzilla và Kong kéo xuyên qua một tòa nhà và dường như không chịu bất kỳ thiệt hại đáng kể nào từ những cú đánh liên tục từ rìu của Kong, mãi cho đến khi chiếc rìu được sạc năng lượng nguyên tử. Khả năng thể chất. Mechagodzilla thiên về cận chiến nhiều hơn. Nó sử dụng những móng vuốt khổng lồ của mình để đấm Godzilla ngã xuống đất và thậm chí khỏe đến mức dễ dàng kéo lê đối thủ trên mặt đất. Mechagodzilla có thể nạp năng lượng cho các chi của nó bằng năng lượng bổ sung lấy được từ trái đất rỗng. Mechagodzilla cũng có 2 bộ máy nghiền bên trong miệng của nó, một bộ nằm ở trên vòm miệng và bộ còn lại nằm ở hàm dưới. Mặc dù chưa được dùng để chống lại đối thủ trong phim, nhưng trong một số cảnh quay cận cảnh, có thể thấy là răng của những chiếc máy nghiền này vẫn đang liên tục quay. Điều này cho thấy rằng chúng vẫn hoạt động. Đuôi của Mechagodzilla là một loại vũ khí đa năng. Nó đã dùng để đánh bật Kong ra khỏi lưng. Chiếc đuôi này được trang bị nhiều mũi nhọn có thể xoay ở tốc độ cao và hoạt động như một chiếc mũi khoan. Nếu không có pha đổ rượu thần thánh của cậu bé trong phim thì có lẽ King Kong đã bị nát hết mặt rồi mọi người ạ. Móng vuốt xoay chứa lưỡi cưa. Không giống với những tạo hình trước đây của nó, Mechagodzilla được trang bị móng vuốt giống như cần cẩu, chứ không phải dạng móng vuốt giống như ngón tay của Godzilla. Trang bị bên trong của những chiếc vuốt này gồm những chiếc lưỡi cưa sắt công nghiệp, hỗ trợ cắt thịt khi tóm được đối thủ. Giống như Kiryu, Mechagodzilla này có thể xoay bàn tay như máy khoan và gây thêm sát thương khi nó đấm. Những điểm yếu. Dễ cạn kiệt năng lượng. Mechagodzilla buộc phải có một nguồn năng lượng đáng kể để hoạt động hết công suất và nó cũng đốt cháy năng lượng khá nhanh. Sau khi Mechagodzilla giết một con Skullcrawler trưởng thành bằng hơi thở hạt proton của nó đã ngừng hoạt động do thiếu nguồn năng lượng. Tuy nhiên vấn đề này được giải quyết bằng việc nạp năng lượng từ trái đất rỗng. Bảng điều khiển dễ bị hỏng. Bất kỳ chất lỏng nào được đổ vào bảng điều khiển của Mechagodzilla đều dẫn đến việc nó bị đình trệ khi chiến đấu, cho phép Kong và Godzilla giành được ưu thế. Chiếc rìu của Kong ở dạng cơ bản sẽ không có sức mạnh đủ lớn để gây sát thương đáng kể cho Mechagodzilla. Tuy nhiên khi được nạp năng lượng hơi thở nguyên tử, nó có thể chém xuyên qua lớp giáp bên ngoài của Mecha và sau đó phá hủy các chi của robot. Mechagodzilla cuối cùng đã bị phá hủy sau khi đầu của nó bị kéo đứt. Mechagodzilla là quái vật Toho đầu tiên bị King Kong đánh bại. Tại một thời điểm trong phim, hơi thở proton của Mechagodzilla đã lóe lên năng lượng màu xanh và vàng, nên về mặt mỹ thuật, nó gợi nhớ đến chùm tia không gian của con Mechagodzilla năm 1974. Mechagodzilla là quái vật cuối cùng trong số ngũ đại quái vật Toho trong Monsterverse. Những quái vật khác là Godzilla, Mothra, Rodan và King Ghidorah. Tiếng gầm. Tiếng gầm của Mechagodzilla này chủ yếu được lấy từ tiếng của Godzilla đã được nâng cao độ lên và điều chỉnh thành âm thanh của kim loại. Khi ý thức của King Ghidorah kiểm soát được cỗ máy, nó sẽ phát ra những tiếng gầm của Ghidorah đã qua hiệu chỉnh. Nhiều hiệu ứng âm thanh của Mechagodzilla bắt nguồn từ loạt phim live action Transformers. Thật trùng hợp vì phần âm thanh đều được thiết kế bởi Eric Idle. Đây là hiện thân đầu tiên của Mechagodzilla chủ yếu được xây dựng bởi con người mà vẫn đóng vai trò là một quái vật phản diện. Vì Mechagodzilla năm 1974 cũng là phản diện nhưng được tạo ra bởi người ngoài hành tinh. Mechagodzilla này có điểm tương đồng với 3 tạo hình cũ trong phim của hãng Toho. Giống như Showa Mechagodzilla, nó lần đầu tiên xuất hiện từ một ngọn núi, đấu hơi thở với Godzilla, có thể bắn tên lửa, bị đánh hội đồng bởi Godzilla và một con quái vật khác.
cuối cùng bị đánh bại khi bị xé đứt đầu. Nó giống Heisei Mechagodzilla ở chỗ Mechagodzilla này được con người chế tạo để tiêu diệt Godzilla và các quái vật khác sau khi họ nghiên cứu tàn tích của King Ghidorah. Có đòn hơi thở được bắn từ miệng như Godzilla và có thể bắn tên lửa từ vai. Giống Kiryu ở chỗ đây cũng là một cyborg với ý thức và các bộ phận của một kaiju đã bị giết trước đó, được kết hợp để điều khiển robot, sử dụng lại tiếng gầm của Godzilla và điều chỉnh cho khác đi để làm tiếng gầm cho Mecha. Cuối cùng là có bàn tay có thể xoay tròn, sử dụng trong chiến đấu cận chiến giống như Kiryu. Như vậy là video phân tích nguồn gốc và các năng lực của Mechagodzilla đã hết. Nhân tiện thì kênh của mình chuyên làm clip phân tích các quái vật trong phim ảnh, nên nếu các bạn có hứng thú thì có thể bấm đăng ký để ủng hộ kênh. Xin chào và hẹn gặp lại.